Chào các bác, lại là shipper đây. Hôm nay có đơn về Hồng Mai. Shipper lại lọ mọ đi kiếm một quán bánh gà xưa kia để ăn nè. Lâu lắm rồi tôi không quay lại đây. Quán đã chuyển có một địa chỉ mới khang trang hơn nhiều. Giá thì có hơi nhỉnh hơn ngày xưa nhưng mà nói chung vẫn là rẻ. Một cái không thay đổi đó là đông vãi chưởng đông luôn. Bác nào mà đi vào giờ tan tầm như tôi thì thôi rồi. Không nhanh chân là hết chỗ nha. Đồ ở đây thì chủ yếu là đồ chiên dầu, nên đừng để mùi thơm đánh lừa nha, đặt vừa đồ ăn thôi. Phô mai que lớp vỏ giòn tan, nhân phô mai mặn mặn dài. Lần đầu tiên mà tôi bẻ được cái viên phô mai xuất sắc như vậy luôn á. Kem chua ăn cũng vừa miệng, thơm mùi bì, mùi thịt tươi, rán vừa chín tới, ngoài thì giòn mà trong thì mềm. Cái lạ là cái nước sốt này này các bác. Ăn bao nhiêu lâu nhưng tôi cũng không hiểu cái nước sốt trắng trắng ngon này là cái gì. Ăn vị nó mặn mặn. Bác nào biết thì phổ cập kiến thức giúp tôi nha. Và dĩ nhiên đi ăn bánh gà thì không thể quên được hoa hậu. Trời ơi, đó chính là món bánh gà thần thánh này. Vỏ ngoài thì giòn rụm, bên trong thì là nhân miếng gà. Ăn rõ từng thớ thịt thơm mùi cà ri với hành tiêu luôn. Bao nhiêu năm nhưng vị vẫn ngon. Cái này tôi bẻ ra để quay cho đẹp thôi, nên ăn cả miếng không vỏ đi đằng vỏ như thế này này, he he.